Tahu nak, tahu cepun. Kon tahu mak, cepun. Kalau itu mau mak, saya tidak mau. Jangan ambil makan. Tahu. Li mana yang mana kau cuba muka hai. Chú ta ba cố mỗ cổ. Chào con mà. Mà. Ấy á. Mà. Mà chào con mà. Mà. Mà con mà cháu mà. Mà chạy đây mà. Cháu bây giờ đọc kia. Á, thế nào lắm. Anh à. Đây cho mình ơ.
mà con mà chào mà ấy mà lấy mà đi ăn cho thử mà ê mà